Nếu bạn có người thân trên 50 tuổi, thông điệp này có thể thay đổi cuộc đời bạn. Đột quỵ không phải lúc nào cũng có dấu hiệu cảnh báo trước. 1 phút trước bạn vẫn ổn và phút tiếp theo cơ thể bạn không thể cử động. Bạn nói ngọng hoặc tệ hơn, trí nhớ của bạn dần tan biến. Và sự thật là nhiều cơn đột quỵ có thể được ngăn chặn bằng cách tránh một số việc chúng ta làm mỗi ngày, đặc biệt là vào buổi sáng. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu. Video này sẽ đếm ngược 7 thói quen hàng đầu làm tăng nguy cơ đột quỵ của bạn chỉ sau một đêm. Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại xem lúc rảnh nhé. Thói quen 1. Thức dậy và ra khỏi giường quá nhanh. Hạ huyết áp tư thế đứng, orthostatic hypotension, là một yếu tố nguy cơ nghiêm trọng ở người cao tuổi. Nghiên cứu cho thấy tình trạng này làm tăng nguy cơ té ngã và có liên quan chặt chẽ với nguy cơ đột quỵ. Khi đứng dậy đột ngột, 500 đến 1000 ml máu tích tụ ở vùng bụng và chân, khiến huyết áp giảm đột ngột và có thể dẫn đến giảm lưu lượng máu lên não. Ở người cao tuổi, khả năng phản xạ của hệ thần kinh tự động giảm sút, làm tăng nguy cơ ngất xỉu và đột quỵ thiếu máu não. Vì vậy, hãy dành 1 đến 2 phút để cơ thể thích nghi từ từ, thực hiện các động tác nhẹ nhàng như xoay cổ chân trước khi đứng dậy để giảm thiểu nguy cơ hạ huyết áp. Thói quen 2. Bỏ qua việc uống nước ngay khi thức dậy. Não của bạn chứa 75% là nước, vì vậy khi bạn thức dậy sau 7 hoặc 8 giờ ngủ mà không uống gì, não của bạn tự nhiên bị mất nước. Điều này làm máu của bạn đặc lại, tăng huyết áp và khiến tim bạn khó bơm máu hiệu quả lên não hơn. Tất cả những yếu tố này kết hợp lại làm tăng nguy cơ đột quỵ. Sau một đêm dài, cơ thể bạn bị mất nước, máu sẽ trở nên đặc quánh hơn, làm tăng nguy cơ hình thành cục máu đông. Một nghiên cứu lớn trên 465 bệnh nhân đột quỵ cho thấy uống trên 2 lít nước mỗi ngày là yếu tố bảo vệ, giúp giảm nguy cơ đột quỵ tái phát. Hãy bắt đầu ngày mới bằng 1 đến 2 ly nước ấm để pha loãng dòng máu và khởi động cơ thể. Thói quen 3. Lựa chọn bữa sáng nhiều natri, muối. Theo hướng dẫn mới nhất của American Stroke Association, việc kiểm soát natri trong chế độ ăn uống là một trong 8 chiến lược thiết yếu của Life Essential S để phòng ngừa đột quỵ, bao gồm ăn tốt hơn, hoạt động nhiều hơn, bỏ thuốc lá, ngủ ngon, kiểm soát cân nặng, kiểm soát cholesterol, kiểm soát đường huyết và kiểm soát huyết áp. Bữa sáng với bánh mì chế biến sẵn, ngũ cốc đóng hộp hay các món mặn chứa một lượng natri ẩn khổng lồ, hãy hạn chế. Lựa chọn thay thế tốt hơn là trái cây tươi, trứng luộc, yến mạch không muối hoặc bánh mì nguyên cám với bơ. Nếu bạn nghiêm túc về việc giảm nguy cơ đột quỵ, giảm lượng muối buổi sáng là điều không thể thương lượng. Thói quen 4. Uống cà phê khi bụng đói. Nhiều người cao tuổi dựa vào cà phê để tỉnh táo, nhưng uống quá nhiều caffeine ngay khi thức dậy, đặc biệt là khi bụng đói, có thể nguy hiểm. Cà phê làm tăng vọt adrenaline, tăng nhịp tim và làm cho các mạch máu của bạn co lại. Điều này làm tăng huyết áp nhanh chóng và có thể làm giảm lưu lượng máu đến não. Và nếu bạn uống nhiều cốc liên tiếp, nguy cơ chỉ tăng lên. Bạn có thể cảm thấy tỉnh táo hơn, nhưng bộ não của bạn đang phải làm việc nhiều hơn mức cần thiết dưới áp lực. Thay vào đó, hãy bắt đầu bằng nước, sau đó ăn một bữa sáng nhỏ trước khi uống cà phê. Nếu bạn thực sự thích ly cà phê buổi sáng, hãy hạn chế ở 1 cốc vừa phải và tránh thêm quá nhiều đường hoặc kem, những thứ có thể góp phần gây viêm và tổn thương mạch máu. Người cao tuổi có tiền sử bệnh tim hoặc não nên đặc biệt cẩn thận. Hãy nhớ rằng cà phê không phải là kẻ thù, nhưng thời điểm và sự điều độ mới là điều quan trọng. Thói quen 5. Phớt lờ cảm giác chóng mặt hoặc yếu sức. Cảm thấy chóng mặt hoặc yếu sức vào buổi sáng không phải là điều bạn nên bỏ qua. Nhiều người cao tuổi xem nhẹ nó, nghĩ rằng đó chỉ là một phần của quá trình lão hóa hoặc tác dụng phụ của việc ngủ không ngon giấc. Nhưng đây có thể là tín hiệu cảnh báo sớm của não bạn về tình trạng tuần hoàn kém, huyết áp tăng cao hoặc thậm chí là một cơn đột quỵ nhỏ. Chóng mặt có nghĩa là não của bạn không nhận đủ oxy cần thiết, và nếu cánh tay của bạn cảm thấy yếu, lời nói của bạn hơi khác thường hoặc khuôn mặt của bạn cảm thấy kỳ lạ dù chỉ một chút, đã đến lúc phải hành động nhanh chóng. Mỗi giây đều quý giá. Người cao tuổi có nhiều khả năng trải qua cái gọi là cơn thiếu máu não thoáng qua, Transient Ischemic Attack Westmai. Cơn thiếu máu não thoáng qua là dấu hiệu cảnh báo nghiêm trọng. Nghiên cứu dài hạn từ Đan Mạch cho thấy bệnh nhân có TIA lần đầu có tỷ lệ đột quỵ máu 6,1% trong 5 năm theo dõi, cao hơn gấp 5 lần so với dân số chung. Quan trọng hơn, nghiên cứu khác xác nhận khoảng 1/3 người có TIA sẽ bị đột quỵ, với 50% xảy ra trong vòng 1 năm. Bạn không có thời gian để thờ ơ với bộ não của mình. Những gì bạn cảm thấy vào buổi sáng có thể là manh mối ngăn chặn một thứ gì đó tồi tệ hơn nhiều sau này. Hãy lắng nghe những lời thì thầm của cơ thể trước khi nó bắt đầu gào thét. Thói quen 7. Bỏ thuốc
hoặc uống thuốc sai thời điểm. Mỗi ngày, hàng triệu người cao tuổi quên uống thuốc buổi sáng, hoặc tệ hơn là uống không đúng cách. Và chỉ một sai lầm này thôi có thể làm tăng ngay lập tức nguy cơ đột quỵ của bạn. Nghiên cứu Trung Quốc cho thấy 61,4% bệnh nhân cao tuổi sau đột quỵ không tuân thủ uống thuốc đúng cách. Thuốc huyết áp, thuốc chống đông máu và thuốc trị cholesterol rất nhạy cảm với thời gian. Bỏ thuốc hoặc uống sai giờ làm rối loạn nhịp điệu của cơ thể bạn và làm tăng nguy cơ đột quỵ, đặc biệt là trong vài giờ đầu sau khi thức dậy khi huyết áp tăng lên tự nhiên. Một số người cao tuổi uống liều gấp đôi khi họ quên. Điều này có thể gây xuất huyết nội hoặc hạ huyết áp nguy hiểm. Những người khác uống thuốc không có nước hoặc uống với cà phê làm giảm hiệu quả của chúng. Đây là lý do tại sao thói quen lại rất quan trọng. Hãy đặt báo thức, sử dụng hộp chia thuốc và quan trọng nhất là không bao giờ tự ý điều chỉnh liều lượng của mình. Thói quen 7. Nhịn tiểu quá lâu sau khi thức dậy. Việc nhịn tiểu sẽ làm bàng quang căng đầy, kích hoạt hệ thần kinh giao cảm của cơ thể, khiến tim đập nhanh và huyết áp tăng lên. Hành động vô tình này lại đổ thêm dầu vào cơn bão huyết áp buổi sáng, đặc biệt nguy hiểm với người lớn tuổi. Đó là một thói quen đơn giản, chỉ cần đứng dậy và đi tiểu. Đừng kiểm tra điện thoại, đừng chờ đợi, đừng phớt lờ tiếng gọi của tự nhiên. Bạn càng nhịn lâu, áp lực càng tích tụ trong hệ thống của bạn. Và đối với những người lớn tuổi đã có nguy cơ tăng huyết áp hoặc bệnh tim, điều này tạo ra một cơn bão hoàn hảo gây tổn thương não. Bây giờ bạn đã biết 7 thói quen hàng đầu làm tăng nguy cơ đột quỵ chỉ sau một đêm. Quyền quyết định nằm trong tay bạn. Và nếu bạn không còn thấy cương cứng vào buổi sáng, click vào video này